Nằm đây luôn rồi. Sao nãy quên kêu đút cái lưỡi vô thôi chứ đi không chạy ngang đây chi. Không dẫn trước, cái lỗ này là đó giờ nó bị đây rồi. Tụi này nước quá. Lên cách sao ngang đây thì tấn vô đây rồi ở đầu mương sau đó tấn vô đây tấn rồi vô đây Thá bụi chút rồi bỏ luôn. để làm đất gì máy nào lên vậy? Tiếp chậm gì? Dạ.